Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 39, số khép lại cho tuần từ mùng 1 cho đến mùng 7 tháng 11 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ mùng 8 cho đến 14 tháng 11. Trước tiên, xin quý vị và các bạn lưu ý rằng chương trình có phụ đề bằng nhiều thứ tiếng thông dụng trên thế giới để tiện cho việc theo dõi nội dung được trình bày. Ngoài ra, đối với những quý vị và các bạn thường xuyên theo dõi chương trình qua podcast, chúng tôi vẫn khuyến khích các bạn là quay trở lại kênh YouTube Trần Khắc Minh và xem lại video này để có thể hình dung rõ hơn về những biểu đồ được phân tích trong video cũng như là có cái nhìn chi tiết hơn về những thị trường mà các bạn đang quan tâm. Thưa ông Trần Khắc Minh, trong tuần vừa qua thì chúng ta đã biết rằng Fed sẽ tapering đúng như đã thông báo và NFP kỳ tháng 10 tốt hơn dự kiến cũng như là stock market tăng trưởng tốt, các chỉ số chứng khoán chính lại tiếp tục lập đỉnh cao mọi thời đại. Vậy thì phải chăng chúng ta sẽ được chứng kiến làn sóng tăng lãi suất từ các ngân hàng trung ương trên thế giới vào năm 2022 thưa ông? Xin chào tất cả các bạn. Chúng ta bắt đầu số 39 tạp chí Tài chính quốc tế để tổng kết tuần vừa qua và chuẩn bị cho tuần tiếp theo. Trong tuần vừa qua không có nhiều tin quá quan trọng, nhưng có một ngày kỷ niệm rất đáng nhớ, đặc biệt là đối với riêng cá nhân tôi thì đó là một ngày luôn luôn nhớ, đó là ngày 7 tháng 11. Nó là ngày lễ của người Nga, của dân tộc Nga. Và ngày 7 tháng 11 cũng là một ngày được nhiều quốc gia và dân tộc nhớ đến như là một ngày đã làm thay đổi bộ mặt của cả thế giới trong thế kỷ thứ 20. Trong tuần vừa qua thì sau khi thông báo về kế hoạch tapering của Ủy ban thị trường mở và đồng thời số liệu non-farm payroll cuối tuần cũng cho thấy rằng là Fed củng cố ý định là tapering sớm so với cả kế hoạch trước đây. Theo dự báo thì như tôi đã đánh giá từ mấy số trước, đó là tapering có thể sẽ bắt đầu từ cuối tháng này và sẽ kết thúc vào tháng 5 năm 2022 và rất có thể là tháng 6 năm 2022 thì Fed sẽ tăng lãi suất lần đầu tiên sau khi cắt giảm lãi suất liên tục và để lãi suất xấp xỉ bằng không, nhằm phục hồi kinh tế do đại dịch. Chúng ta thấy rằng là thị trường không quá sốc bởi vì họ cũng đã được chuẩn bị trước rồi, và chúng ta thấy rằng là các phản ứng về cơ bản thì cũng không quá khác thường ở tất cả các thị trường trên toàn thị trường tài chính nói chung. Thì chúng ta chỉ cần lưu ý rằng đó là vậy thì năm 2022 sắp tới chúng ta đánh giá như thế nào? Thì có một biểu đồ chúng ta quan sát, đó là các ngân hàng trung ương rất có thể sẽ đi theo các hướng khác nhau về mặt lãi suất điều hành. Ở một số quốc gia thì giá tiêu dùng đang tăng đáng kể. Các ngân hàng trung ương có thể chống lại điều này bằng cách là sử dụng công cụ chính sách tiền tệ bằng cách tăng lãi suất. Thế nhưng mà xét về mặt dự báo cơ bản thì không phải tất cả các ngân hàng trung ương đều cho rằng là các biện pháp tức thời là cần thiết. Chúng ta thấy Ngân hàng Trung ương châu Âu, ECB cũng như là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed thì có nhiều khả năng sẽ vẫn duy trì mức lãi suất thấp, ít nhất là cho đến hết giữa cho đến cuối
năm 2022. Vì họ cho rằng tỷ lệ lạm phát cho dù có thể cao hơn mức quanh mốc 2%, thì việc tăng giá tiêu dùng gần đây chủ yếu là do bị rối loạn chuỗi cung ứng, cũng như là nó chỉ là một giai đoạn ngắn của thị trường. Do đó là rất có thể là khi ổn định chuỗi cung ứng, tái cấu trúc lại đầy đủ thì giá hàng hóa sẽ từ từ bình ổn và lạm phát có thể giảm xuống. Đó là đánh giá của Fed cũng như là ECB. Và Úc, Ấn Độ, Nhật Bản, Thụy Sĩ và một số ngân hàng trung ương khác thì có thể kết thúc kỷ nguyên tiền giá rẻ, hay còn gọi kỷ nguyên lãi suất siêu thấp sớm hơn. Chúng ta quan sát ở trong đồ thị, hay còn gọi là biểu đồ đánh dấu trên các quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn cầu, thì chúng ta thấy rằng là dự kiến thì các quốc gia và vùng lãnh thổ màu đỏ thì sẽ tăng lãi suất, màu vàng thì về cơ bản là không tăng trong năm 2022. Tất nhiên cũng có thể là tăng, nhưng mà tăng nhẹ. Riêng các vùng lãnh thổ có màu xanh nhạt thì lại có thể là giảm lãi suất trong năm 2022. Ở đây chúng ta quan sát thấy có thể là Trung Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ và Argentina. Vùng lãnh thổ màu xám chủ yếu là lãnh thổ của Liên bang Nga thì lại được dự kiến rằng là đã tăng lãi suất trong năm 2021, thì đến năm 2022 Ngân hàng Trung ương Nga có thể sẽ cắt giảm lãi suất để kích thích kinh tế. Như vậy bức tranh về lãi suất điều hành của các ngân hàng trung ương, các quốc gia và vùng kinh tế lớn, chúng ta thấy rất rõ rằng là không giống nhau. Và nếu chúng ta quan sát sang biểu đồ thứ hai thì chúng ta thấy rằng là lần này khác với năm 2013. Rất có thể là các nước, đặc biệt là ví dụ như là Indonesia, các nước thuộc đang phát triển thì lại là không bị gây sốc lắm, bởi vì việc cắt giảm QE cũng như là chuẩn bị tăng lãi suất đã được thông báo từ sớm, và dòng vốn sẽ không ồ ạt rút ra khỏi các thị trường mới nổi nữa. Và rất có thể là các nước như Ấn Độ, Indonesia thì vẫn phát triển tốt. Chúng ta thấy là như đồ thị thứ hai chúng ta quan sát thì thấy rằng là thị trường chứng khoán Indonesia thì đang phục hồi khá tốt, mặc dù là có giảm đi một đôi chút, nhưng về cơ bản thì vẫn phục hồi, bởi vì họ là một trong những quốc gia được đánh giá là có lợi nhất khi mà khủng hoảng năng lượng bùng nổ. Họ có cả than đá xuất khẩu cũng như là dầu thô. Và chúng ta quay trở lại thị trường chứng khoán tiêu biểu của nước Mỹ là chỉ số S&P 500, thì chúng ta thấy rằng là trong cuối tuần vừa qua, mặc dù FOMC đã gần như chắc chắn là sẽ thực hiện tapering đúng như đã thông báo từ kỳ trước, thì thị trường chứng khoán của Mỹ mà đại diện là chỉ số S&P 500 vẫn tạo thêm đỉnh cao mọi thời đại mới. Chỉ số này đã lên đến 4.719 điểm trước khi đóng cửa ở 4.692 điểm. Vậy thì đánh giá như thế nào
tôi đánh giá xét về mặt phân tích kỹ thuật cũng như là đánh giá về tâm lý FOMO của toàn thị trường và các điều kiện kinh tế cơ bản đang diễn ra, bao gồm cả chính sách tiền tệ cũng như là chính sách kích thích kinh tế. Xin lưu ý rằng Hạ viện Mỹ cũng mới thông qua gói kích thích xây dựng hạ tầng cơ sở của chính phủ ông Biden 1.200 tỷ đô la Mỹ. Nhưng thực ra thì nguyên bản lúc đầu đề nghị là 3.500 tỷ và thông qua thì chỉ non nửa. Nhưng thôi, như thế cũng là rất tốt rồi. Và tôi tin rằng kinh tế Mỹ vẫn sẽ phục hồi rất là tốt. Do đó, phần lớn các nhà đầu tư vẫn sẽ tin tưởng vào thị trường chứng khoán, đặc biệt là thị trường chứng khoán Mỹ. Nhưng xét về mặt kỹ thuật thì tôi dự kiến chỉ số S&P 500 trong ngắn hạn có thể vượt lên đến 4.750 điểm, thậm chí lên đến 4.790 hoặc 4.800 điểm. Hoặc nếu như không thể giữ vững được thì chỉ số này sẽ đi xuống và bắt đầu điều chỉnh khá mạnh. Ban đầu có thể điều chỉnh không quá mạnh, nhưng sau đó thì sẽ tăng tốc dần dần. Bởi vì tôi vẫn đánh giá rằng thị trường chứng khoán Mỹ mà tiêu biểu là chỉ số S&P 500 vẫn cần có một pha điều chỉnh khá dài, thậm chí có thể từ 30 đến 40% điều chỉnh. Đó là đánh giá sơ bộ về thông tin cơ bản. Thưa ông Trần Khang Minh, có vẻ như đối với những thị trường mà chúng ta thường hay theo dõi như là các thị trường hàng hóa như vàng, dầu thô, thị trường tiền tệ như là Euro USD, Yên Nhật USD, thị trường tiền mã hóa cryptocurrency đều có những dấu hiệu cần lưu ý. Ông có đánh giá như thế nào về những thị trường này thưa ông? Chúng ta đi vào phần đánh giá và phân tích các thị trường quen thuộc của chúng ta. Đầu tiên, chỉ số DXY hay còn gọi là USD Index, chúng ta thấy trong tuần vừa qua USD Index lúc lên cao nhất đã đạt được mức 94.63. Mặc dù chưa chạm khu vực 94.8 nhưng nó đã đi vào khu vực mà tôi đã lưu ý các bạn là 94.5 cho đến 94.8. Sau đó ngày cuối tuần thì sau tin non-farm payroll và đồng đô la bị chốt lời khá mạnh, dự kiến thì trong ngắn hạn chỉ số này nếu vẫn điều chỉnh ở trên mức 93.24, nó vẫn có khả năng tăng trưởng trở lại để kiểm lại khu vực 94.63 cho đến 94.8. Trong trường hợp mức 93.24 bị bẻ gãy thì chỉ số này có thể sẽ bị suy giảm về test lại khu vực quanh mức 92.63 hoặc thấp hơn một chút. Nhưng về tin tức thì chúng ta đã biết rằng là tapering là chắc chắn và cuối tháng này thì sẽ bắt đầu. Do đó tôi vẫn đánh giá rằng trong ngắn hạn đồng đô la Mỹ vẫn khá vững ở mức cao trên 93. Cặp tiền euro đô la Mỹ chúng ta thấy trong tuần vừa qua đã điều chỉnh đúng như đánh giá từ nhiều số trước đây, đó là vẫn từ từ tiến về khu vực sát 1.15. Thì trước mắt trong trường hợp mức 1.1690 được duy trì và mọi điều chỉnh của cặp này vẫn ở dưới mức này thì cặp này vẫn có thể tiến về khu vực
1.1490 đến 1.1290 nó có thể chạm đâu đó ở quanh 1.1450 chẳng hạn, hoặc thấp hơn một chút. Nhưng vẫn có thể là đà điều chỉnh của cặp tiền này đã yếu đi và sẽ không tăng tốc. Do đó chúng ta chuẩn bị cho một giai đoạn mới, đó là cặp tiền này sẽ tăng trưởng trở lại. Điều kiện tăng trưởng đó là phải break out mức 1.1690 và đứng vững trên mức đó, củng cố trên mức đó, thì cặp tiền này có thể sẽ tăng trước mắt là lên 1.19 cho đến 1.22. Cặp tiền thứ hai là đô la Mỹ Yên Nhật, thì đúng như đánh giá, chúng ta thấy cặp tiền này vẫn đang tiếp tục điều chỉnh ở trên mức 112.3. Nếu mọi điều chỉnh của nó vẫn trên mức này thì cặp tiền này vẫn có khả năng tăng trưởng lên 116 cho đến 118. Đó là khu vực rất quan trọng. Ngược lại, trong trường hợp cặp tiền này bẻ gãy mức 112.3, đồng thời điều chỉnh ở dưới mức này, thì nó có thể tiến về khu vực 110 cho đến 109. Đó là dự tính, tính toán. XAU trên USD, còn gọi là vàng chỉ số. Chúng ta thấy trong ngày cuối tuần thì vàng đã tăng khá nhanh và vượt qua hai mức quan trọng, đó là mức 1792, 1795 và 1800, 1805, mà đóng cửa tuần ở sát sạt mức 1.820 đô la Mỹ một ounce. Trong ngắn hạn, XAU có thể tiến về khu vực 1.833 cho đến 1.835. Tuy nhiên, tôi lưu ý, nếu XAU breakout mạnh vượt qua 1.835 và đứng vững ở trên mức này, thì nó có thể sẽ tiếp tục hướng về khu vực 1.980, thậm chí là cao hơn nữa, là test lại đỉnh cũ của nó là quanh khu vực 2.074 đô la Mỹ một ounce. Đó là hướng lên. Còn trong trường hợp không thể vượt qua được mức 1.833 đến 1.835, hoặc chạm vào đó vượt qua một chút nhưng không đứng vững rồi quay xuống dưới, đặc biệt là chúng ta quan sát trendline màu tím, thì chúng ta thấy rằng là vàng sẽ lại yếu đi và khả năng nào cũng có thể xảy ra. Dầu thô, chúng ta thấy rằng là đánh giá dầu thô của hai số trước, số 37, số 38 khá chính xác. Chúng ta thấy rằng là dầu thô sau khi chạm mức 85.39 thì đã quay đầu đi xuống điều chỉnh. Và cho dù ngày cuối tuần giá dầu thô có thể tăng khá mạnh so với bình thường, nhưng mà tôi đánh giá khả năng kỹ thuật của dầu thô sắp tới có thể sẽ kiểm lại khu vực 83.7 cho đến 85.39. Trong trường hợp breakout hẳn lên trên 85.39 đô la Mỹ một thùng, thì nó cho phép giá dầu thô có thể tăng trưởng lên mức 87 cho đến 90 đô la Mỹ một thùng trong ngắn hạn. Ngược lại, nếu bẻ gãy và mọi điều chỉnh đều thấp hơn mức 78.24 đô la Mỹ một thùng, thì nó sẽ tiếp tục bị suy giảm, và mức trong ngắn hạn có thể
sẽ là ở khu vực 71.2 cho đến 70 đô la Mỹ một thùng, đó là ngắn hạn. Cuối cùng thì chúng ta đánh giá đôi chút về thị trường tiền mã hóa thông qua chỉ số Crypto Major Index. Chỉ số này đúng như tính toán, đó là nó đã trong tuần vừa qua có lúc nó đã vượt lên đến 293. Tuy nhiên sau đó thì nó điều chỉnh xuống. Dự báo ngắn hạn trước mắt, trong trường hợp mọi điều chỉnh của chỉ số này vẫn ở trên mức 252.5 thì nó vẫn có thể tăng lên mức 293 cho đến 310. Ngược lại, nếu mức 252.5 bị bẻ gãy thì nó có thể điều chỉnh về khu vực 220, thậm chí là thấp hơn. Và liên quan đến chỉ số này nhiều nhất lại chính là Bitcoin cũng như là các đồng tiền có vốn hóa lớn nhất thị trường. Thì chúng ta thấy là Bitcoin trong nhịp điều chỉnh cuối tuần có thể sẽ điều chỉnh về xấp xỉ 59, thậm chí thấp hơn một chút, 59.000 một bit, thì Bitcoin sẽ có lại tăng trưởng trở lại quanh 62-63.000 một bit trước khi có những động thái mới. Tuy nhiên là tôi đánh giá là thị trường tiền mã hóa vẫn chưa có gì đáng lo lắm, vì chưa có dấu hiệu bán tháo. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào số 40 và chúc tất cả quý vị và các bạn vui vẻ cũng như là kỷ niệm ngày cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại, ngày mùng 7 tháng 11 năm 1917. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Và thưa quý vị và các bạn, tuần này dự kiến sẽ là một tuần rất sôi động với rất nhiều những tin tức kinh tế quan trọng cũng như là công bố sẽ được thông báo trong tuần. Thứ hai, thứ ba chúng ta sẽ có bài phát biểu của Chủ tịch Fed, ông Jerome Powell. Những bài phát biểu của ông Jerome Powell thường có thể ảnh hưởng rất mạnh đến thị trường tài chính. Quý vị và các bạn nhớ chú ý theo dõi và cẩn thận quan sát. Ngoài ra vào thứ tư chúng ta sẽ có công bố về chỉ số giá tiêu dùng CPI của Mỹ. Đây cũng là một chỉ số rất là quan trọng đối với thị trường Mỹ cũng như là các chỉ số về USD liên quan đến USD. Các bạn hãy cùng chúng tôi quay trở lại chương trình vào thứ hai tuần sau để chúng ta cùng phân tích, theo dõi cũng như là đưa ra những xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.